Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Gina kể chuyện. Hôm nay, đến với chủ đề chuyện ngôn tình, tôi xin kể cho các bạn một câu chuyện tình cảm thú vị. Khi tình yêu và những bí mật đan xen, cuộc sống của Trần Trạch Ngôn và Từ Ấm bất ngờ đảo lộn bởi những tình huống trớ trêu và sự xuất hiện của người cũ. Liệu họ có thể vượt qua hiểu lầm và đối mặt với áp lực gia đình để đến với nhau? Đón đọc để khám phá hành trình từ ngượng ngùng đến gắn kết của đôi uyên ương này. Khi yêu say đắm, đã mấy trăm ngày trôi qua, nhưng cảm giác vẫn như tình yêu cuồng nhiệt vừa mới bắt đầu. Mẹ Trúc Mã của ta vẫn luôn yêu thương và tác hợp chúng ta. Ngày mai liền đi đăng ký kết hôn à? A Di cười trêu ghẹo. Ta thật ra rất muốn, nhưng không biết cái tên Bạch Nguyệt Quang Trúc Mã của ta nghĩ như thế nào. Đang mơ màng ngủ, ta nghe thấy giọng nói quen thuộc. Ta vô thức trả lời, không. Ngủ tiếp một lát, bỗng nhiên, ta bật dậy, nội tâm hoảng loạn. Đây không phải giọng mẹ ta, mà là giọng của mẹ Trần Trạch Ngôn. Ai u, đây là Từ Ấm. Trong điện thoại, A Di kinh ngạc hỏi, các ngươi ở bên nhau khi nào vậy? Trần Trạch Ngôn đỡ chán, không dám nhìn ta, một tay kéo chăn che người ta lại. Ta mặt đỏ bừng, cũng không dám nhìn hắn, cố ra vẻ trấn tĩnh nói, không đâu. A Di hiểu lầm rồi. Hiểu lầm cái gì? A Di cười to, ta đều thấy rồi. Ta kinh ngạc ngẩng đầu, nhìn thấy gương mặt đùa giỡn trong video của A Di. Trời ơi, vừa nãy không phải là gọi điện thoại sao? Sao lại thành gọi video rồi? A Di vẫn cười tủm tỉm nhìn ta, buổi tối các ngươi cùng nhau về nhà ăn cơm đi. Trước khi cắt đứt cuộc gọi, nàng còn thương tiếc nhìn ta, mắng, tiểu tử thúi thật là không biết nặng nhẹ. Ta thật sự sống không còn gì luyến tiếc, như thế nào lại là video? Ta u oán hỏi. Trần Trạch Ngôn buông điện thoại, rất vô tội nói, lúc ta kéo chăn cho ngươi, không cẩn thận bấm nhầm. Ta kêu rên, làm sao bây giờ? Mẹ ngươi biết, khẳng định ba mẹ ta cũng biết. Những lời này rơi xuống, Trần Trạch Ngôn sắc mặt lạnh lùng. Ta co rúm lại một chút, nội tâm có chút chột dạ. Kỳ thật ta mới là người sai, nếu không phải tối qua ta uống quá nhiều, cũng sẽ không phát sinh việc này. Thực xin lỗi, ta chậm rãi xin lỗi. Trần Trạch Ngôn đã mặc xong quần áo, ngươi đừng giận ta không có ý đó. Trần Trạch Ngôn nhìn chằm chằm ta cúi đầu, thở dài. Hắn nhìn thời gian, an bài, ngươi chuẩn bị một chút, chúng ta ăn cơm trưa, sau đó lái xe về. Ta ngơ ngác gật đầu, đột nhiên nhớ tới một sự kiện. Ngươi không phải muốn đi sân bay đón Lâm Toàn sao? Giọng nói ta cất giấu vài phần ghen tuông mà chính mình cũng chưa nhận ra. Thật ra ta yêu thầm Trần Trạch Ngôn từ lâu, tối qua chính vì Bạch Nguyệt Quang của hắn là Lâm Toàn về nước, ta mới uống vài chai. Không ngờ lại phát sinh chuyện này, thật lòng mà nói, ngoài ngắn ngủi mộng mị và hoảng loạn, nội tâm ta còn chút mừng thầm. Nhưng niềm vui này biến mất nhanh chóng khi nghĩ đến Lâm Toàn. Trần Trạch Ngôn có người yêu mến, còn ta chỉ là một sự cố ngoài ý muốn. Không sao, ta sẽ nói với nàng một tiếng, hắn dường như không để ý, tâm tình của ta cũng đỡ hơn. Nhưng đến buổi chiều, lại là một cảnh tượng khác, đợi chút nữa đi, ta có chút sợ. Ta túm tay áo Trần Trạch Ngôn, làm cho hắn cùng ta đứng ngoài cửa. Bên trong khẳng định có ba mẹ hắn và ba mẹ ta. Việc này gây ra thật lớn. Trần Trạch Ngôn liếc ta một cái, cười như không cười nói, dũng khí tối qua của ngươi đi đâu, giờ lại sợ. Ta hít vào một hơi, tối qua ta đã không nhớ rõ, chỉ nhớ Trần Trạch Ngôn tới đón, ta làm loạn không chịu đi. Hắn khó khăn lắm mới bế được ta về nhà, ta trong miệng hùng hổ, hắn cười, mắng lại, ngươi là cái không có lương tâm mà. Ta giống tiểu sư tử tức giận, cường thế cắn lên, cắn chết ngươi. Sau đó liền nghĩ lại, chân mềm nhũn. Trần Trạch Ngôn ôm ta, nhịn không được mà thả xuống. Cẩn thận, hắn cười. Ta đỡ tay hắn, trừng mắt. A Di nói rất đúng, hắn thật là không biết nặng nhẹ. Cửa đột nhiên mở, bên trong một đống người nhìn chúng ta ôm nhau liếc mắt đưa tình. Này cảm tình thật tốt. A Di cười, còn ở cửa ve vãn đánh yêu. Ta đẩy Trần Trạch Ngôn, giơ lên nụ cười xấu hổ mà không mất lễ phép, từng bước chào hỏi. Thật là xấu hổ muốn chết. Trần Trạch Ngôn nhìn rất trấn tĩnh, chẳng sợ ba ta chừng hắn, trong mắt sắp phát hỏa. Các ngươi đây là xảy ra chuyện gì? Trần Trạch Ngôn nhàn nhạt nói, ngủ. Ba ta ôm ngực, thở dốc. Ta giải thích, là chuyện ngoài ý muốn, uống rượu hỏng việc. Ba ta trợn trắng mắt, muốn xỉu. Vậy các ngươi tính sao? Mẹ ta vỗ ngực ba, hỏi. Ta thử mở miệng, đương không có chuyện gì xảy ra. Những lời này rơi xuống, không khí quỷ dị mà yên tĩnh. Đặc biệt là bên cạnh Trần Trạch Ngôn như phóng ra khí lạnh.
Không được, A Di phản đối, nhà chúng ta khẳng định muốn phụ trách. Thúc thúc im lặng gật đầu, ba mẹ ta cũng hòa hoãn chút. Ta chớp mắt, cho nên là ngày mai liền đi đăng ký kết hôn, sau đó bắt đầu chuẩn bị hôn lễ. A Di an bài. Còn có chuyện tốt như vậy, ta rất vui, cũng không biết cái tên Bạch Nguyệt Quang của ta là Trần Trạch Ngôn nghĩ sao. Đứng ở cửa cục dân chính, ta chần chừ, ngươi thật sự quyết định tốt chưa? Trần Trạch Ngôn hỏi lại, vậy còn ngươi? Quay lại lúc thời gian chiều hôm qua, Từ Ấm, còn nghĩ sao về con trai ta? A Di thuyết phục, ta nhất định dạy dỗ nhi tử thành người chồng tốt, bảo đảm con hài lòng. Nếu nó dám trêu con tức giận, con nói ta đánh gãy chân nó. Thúc thúc cũng góp lời nói. Ta thật sự động tâm, nhưng vấn đề không phải ta muốn liền được. Ta chỉ vào Trần Trạch Ngôn, các ngươi quên hỏi ý hắn. Trần Trạch Ngôn không do dự, ta đồng ý, ta không tin tưởng nhìn qua. Tối qua ta không uống rượu, phát sinh việc này là do ta xúc động, ta phải chịu trách nhiệm. Trong nháy mắt, niềm vui của ta biến mất, thì ra là vì lý do này. Người nghĩ lại, không cần vì thế mà hy sinh hạnh phúc cả đời. Ta cười, làm bộ thoải mái mà buông tay, nhưng Trần Trạch Ngôn rất bướng bỉnh, nhất định phải phụ chịu trách nhiệm. Thật là nam nhân truyền thống, ta không thành vấn đề, ta nhắc, nhưng nếu ngươi thật sự muốn kết hôn, liền không có đường hối hận. Ta cự tuyệt ngươi kết hôn với ta vì che giấu giới tính của mình. Ta cũng không thành vấn đề, Trần Trạch Ngôn nói, nhưng khi chúng ta bước vào, điện thoại hắn vang lên. Trên màn hình là Lâm Toàn, Bạch Nguyệt Quang tới thật đúng lúc, ngay khi chúng ta sắp vào cục dân chính. Ta nhìn hắn nhận cuộc gọi mà trong lòng lo lắng. Đối phương nhẹ nhàng hỏi hắn đang bận sao. Trần Trạch Ngôn giọng nói bình tĩnh, đang bận, có việc đợi lát nữa nói. Lâm Toàn, không có gì, chính là muốn hẹn ăn bữa cơm. Trần Trạch Ngôn một tiếng, được, xem thời gian rồi tính. Nghe bọn họ nói chuyện, trong đầu ta tự nhiên tưởng tượng ra hình ảnh bọn họ cùng nhau ăn tối dưới ánh nến, nội tâm chua xót. Lúc hắn cúp điện thoại, ta nói, ta cảm thấy chúng ta nên suy nghĩ lại, có lẽ chúng ta có chút xúc động. Trần Trạch Ngôn nắm điện thoại, mắt híp lại, tâm tình tốt biến mất. Từ Ấm, ngươi chơi ta. Hắn giọng nói nguy hiểm, ta ủy khuất, đẩy hắn, ngươi chơi ta. Đã ăn trong chén lại nhìn trong nồi. Trần Trạch Ngôn, biết ngươi lâu, giờ mới thấy ngươi thật xấu xa. Trần Trạch Ngôn túm tay ta, khó hiểu hỏi, ta chỉ gọi điện thoại, ngươi tức giận cái gì? Nghe tên khốn này biện bạch, ta càng thêm ủy khuất, giọng nghẹn ngào, đó là người khác sao? Rõ ràng đó là Bạch Nguyệt Quang mà ngươi đặt trong tim. Dù nàng từ chối, ngươi vẫn chờ, nếu không có sự cố ngoài ý muốn này, ta không có cơ hội. Trong lòng muốn khóc, ta vẫn kiên cường, đó là người khác. Trần Trạch Ngôn khẳng định, ta không phải loại người đã ăn trong chén lại nhìn trong nồi. Ta chỉ nhìn ngươi. Hắn nói làm ta ù tai, kích động. Cái gì, có ý gì? Ý là, ta muốn kết hôn. Trần Trạch Ngôn nhìn ta im lặng, ánh mắt tựa như cười. Hắn nhẹ nhàng lau khóe mắt ta, giọng nhu hòa, thu thập cảm xúc, nếu không chụp ảnh khó coi. Những lời này trúng từ huyệt ta ngừng khóc, móc gương ra xem. Khi ngồi trên ghế, nhiếp ảnh gia nói, hai vị không cần khẩn trương, tới gần chút nữa. Hắn nói làm ta càng khẩn trương. Trần Trạch Ngôn nắm tay ta, kéo gần, việc thân mật hơn cũng đã làm rồi, khẩn trương gì chứ? Hắn như cắn tay ta nói nhỏ, thanh âm kích động ta. Ta nhéo tay hắn, nói nhỏ, vậy ngươi đừng run. Đây là lần đầu chúng ta thân mật khi tỉnh táo, khác hẳn mọi lần, làm ta trong lòng nóng bỏng. Thật tốt, cười đến thật đẹp. Xong, nhiếp ảnh gia vừa lòng, trai tài gái sắc, thật xứng đôi. Ra khỏi cục dân chính, ta nắm sổ hồng mà hoảng hốt. Này liền, xong, giống như nằm mơ. Trần Trạch Ngôn đem sổ hồng bỏ vào túi áo ngực, hỏi, Trần Thái Thái, người cũng đưa ta cất. Nghe xưng hô làm ta đỏ mặt, ta liền nói, ta tự cất, người phải cất kỹ, đừng làm mất. Trần Trạch Ngôn dặn dò, đời này chỉ chụp lúc này là đủ rồi, ta mới không làm mất. Ta nghĩ, lại thẹn thùng, ngồi xe Trần Trạch Ngôn, ta thấy mình thật không tiền đồ. Sao có thể nghe vài câu lời ngon tiếng ngọt của hắn liền đầu óc choáng váng. Nhưng hắn là Trần Trạch Ngôn, là người mà ta tâm niệm. Hồi lâu mới phát hiện ngoài cửa sổ phong cảnh không quen thuộc. Người chờ ta đi đâu? Ta quay đầu sang nhìn Trần Trạch Ngôn. Hắn một tay nắm lái, nhà ta. Ân, cũng là nhà ngươi. Ta cảm giác mặt lại nóng, có chút chưa kịp thích ứng ở chung như vậy, nhưng trong lòng như bọc đường, ngọt đến tim đập thình thịch. Ta ngồi trên xe ngươi lái xe chuyên tâm chút. Ta làm bộ hung dữ mắng hắn, che giấu sự thẹn thùng.
Trần Trạch Ngôn nghe theo mà ngồi thẳng người, hai tay nắm lái. So với lúc thi bằng lái còn nghiêm túc hơn. Hắn làm xong, liếc ta cười trêu chọc. Ta không phải lần đầu ngồi xe hắn, trước này không quan tâm. Hiển nhiên, hắn thông minh, nhìn thấu tâm tư ta. Ta trốn tránh, quay mặt nhìn ngoài cửa sổ. Hành lý của ngươi còn chưa thu dọn xong, chờ ngày mai chúng ta lại đi lấy một ít. Trần Trạch Ngôn mở cửa, hướng ta giải thích. Hóa ra mẹ ta đã giúp ta thu dọn một ít hành lý, đóng gói đưa đến nhà hắn. Mọi người dường như rất gấp, không chờ nổi. Vợ chồng vừa tân hôn, ở riêng không tốt lắm. Hắn nhìn thấy ta không lên tiếng, có lẽ nghĩ rằng ta không cao hứng, trong giọng nói mang theo chút thấp thỏm. Ân, ta gật đầu, ta có chút đói bụng, chúng ta ăn gì nhé? Ta đi nấu cơm. Hắn thở dài nhẹ nhõm một hơi, xoay người tiến vào phòng bếp. Ánh đèn sáng từ trần nhà chiếu xuống, chiếu lên mái tóc của Trần Trạch Ngôn làm nó sáng lên. Hắn mặc một chiếc tạp dề màu tối, nghiêm túc xào rau, ôn nhu đến không thể tưởng tượng. Ta nhìn chằm chằm vào bóng dáng Trần Trạch Ngôn mà mê mẩn. Cảnh tượng này ta đã ảo tưởng vô số lần, nhưng mỗi lần lại từ từ xa cách hiện thực, ảm đạm mà đem tâm tư giấu đi. Khi còn nhỏ, ta rất kiêu căng với Trần Trạch Ngôn. Trần Trạch Ngôn bởi vì gia trưởng dặn dò nên rất thuận theo ta. Ta liền thuận thế mà lấn tới, càng thêm phóng túng. Ta thích biểu cảm không có cách rồi lại phải nhân nhượng và sủng nịch của Trần Trạch Ngôn. Ít nhất trước khi vào đại học, ta luôn nghĩ rằng Trần Trạch Ngôn sẽ ở bên ta suốt đời. Dù cho Trần Trạch Ngôn ưu tú, dễ dàng cướp đi ánh mắt của nhiều nữ sinh, nhưng bên cạnh hắn chỉ có ta. Ta đương nhiên nghĩ rằng đó là lẽ thường, cho đến khi chúng ta cùng vào một đại học, ta một lần đi tìm hắn, vô tình gặp hắn nói chuyện thân mật với một nữ sinh. Hắn nói một lần rồi lại một lần, ta thích ngươi, mỗi lần đều khẩn trương thấp thỏm, chứa đầy tình yêu chân thành. Đây là bộ dáng mà ta chưa bao giờ thấy, nhưng nữ sinh kia chỉ dựa vào bóng dáng cũng ôn nhu trí thức đến mức làm ta tự biết xấu hổ. Trong nháy mắt đó, tim ta như bị thứ gì đâm một chút. Tình cảm ngây thơ vừa mới bắt đầu đã bị dội một gáo nước lạnh thức tỉnh. Ta đột nhiên ý thức được, hắn không nhất định là của ta. Sau đó, ta mất đi sự tự tin và kiêu căng với Trần Trạch Ngôn. Chúng ta dần dần xa cách, nhưng ta luôn không cam lòng. Sự không cam lòng đó càng phóng lớn hơn khi Trần Trạch Ngôn muốn đi đón Bạch Nguyệt Quang của hắn. Nào ngờ rằng vì say rượu mà xảy ra sự tình ngoài ý muốn này. Có lẽ hắn vẫn không thích ta, nhưng hắn đối với ta như vậy, có phải cho thấy hắn cũng đang thử trấn nhận ta không? Ta không nên có lòng tham như vậy. Gần quan được ban lộc, ta đã từng bỏ lỡ cơ hội một lần, hiện giờ ông trời lại cho ta một lần nữa. Ta cũng có thể từng chút mà xâm chiếm tim hắn, tháo xuống ánh trăng của ta. Đêm dần dần tối, Trần Trạch Ngôn đã thương lượng với ta, trong khoảng thời gian này trước chia phòng ngủ, từ từ thích ứng. Nhưng mẹ ta không nghĩ như vậy. Ta đứng trong phòng tắm, gương mặt đỏ bừng, trong tay cầm váy ngủ kẹp một tờ giấy nhỏ, trên đó là chữ viết quen thuộc: thần khí cua trai. Mẹ ta thật là, ta buồn rầu mà xách váy ngủ màu đen tơ tằm còn chưa tháo nhãn. Chất liệu mềm và mỏng, 2 giây tinh tế, chỉ cần cởi nhẹ sẽ tách ra. Tưởng tượng đến việc bị Trần Trạch Ngôn nhìn thấy, ta liền cảm thấy xấu hổ. Có lẽ ta ở trong phòng tắm quá lâu. Trần Trạch Ngôn gõ cửa, hỏi, làm gì lâu vậy? Ta ấp úng qua loa, cuối cùng quyết định mặc vào. Dù sao nên lộ cũng lộ, chỉ là một cái váy mà thôi, không có gì. Ta an ủi chính mình, nhưng ta đánh giá cao độ dày của da mặt mình. Khi ta ra ngoài, ánh mắt Trần Trạch Ngôn dừng trên người ta. Ta rõ ràng cảm giác được hắn yếu hầu chuyển động, ánh mắt tối sầm lại. Cả người bị ánh mắt nóng rực của hắn làm đỏ lên. May thay điện thoại của ta vang lên đúng lúc, ta chạy qua cầm lấy, chưa kịp xem là ai liền bấm nhận cuộc gọi. Không ngờ, Trần Trạch Ngôn liền lấy di động của ta, tắt cuộc gọi, tiện tay ném điện thoại di động lên sofa. Đôi tay hắn căng lại, đem ta vây khốn trong ngực hắn. Ta cảm thấy nguy hiểm, thân mình lùi lại, thẳng đến lưng dựa vào sofa, không thể lùi thêm. Trần Trạch Ngôn đầu cúi thấp xuống, khoảng cách chợt kéo gần, hơi thở ấm áp của hắn bao quanh. Trái tim ta đập nhanh, thấp thỏm mà nhắm mắt lại. Chỉ nghe hắn nghiến răng nghiến lợi mà gọi tên ta. Từ Ấm, ăn mặc như vậy mà đi nhận cuộc gọi video của nam nhân khác. Người có phải hay không chưa tự giác rằng mình là Trần Thái Thái? Ta mở to mắt, đang muốn cãi lại. Hắn đã hôn ta. Trần Trạch Ngôn ôm ta ném lên giường. Ta nhìn ánh mắt u ám của hắn, nhẹ nhẹ mở miệng, không phải nói chia phòng ngủ sao? Trần Trạch Ngôn trong thanh âm còn cất giấu ti vừa mới kết thúc mất tiếng. Chẳng phân nữa, làm ngươi có điểm tự giác làm vợ.
Ta vội vàng nhận sai, ta biết, lần sau sẽ chú ý. Vốn dĩ e lệ đã quên tự hỏi, sẽ không có lần sau. Trần Trạch Ngôn biểu tình cuối cùng hòa hoãn, hắn phất đi vài sợi tóc dán trên má ta, ôn nhu, ngoan. Trong phòng ngủ, đèn tản ra ánh sáng nhu hòa. Trần Trạch Ngôn nghiêm túc nhìn chằm chằm vào mặt ta. Rõ ràng ai cũng chưa nói chuyện, ta lại xa vào bầu không khí này. Từ Ấm, hắn gọi tên ta, không còn phẫn nộ, ngược lại mang chút kiều diễm lưu luyến. Vâng, chúng ta làm vợ chồng tốt, được không? Trong mắt hắn như có ngôi sao lóe sáng. Người buổi sáng tức giận là vì nghe được Lâm Toàn hẹn ta ăn cơm. Người ghen đúng không? Tuy là hỏi ta, hắn lại không cho ta cơ hội trả lời. Tự nói, ta cũng ghen, thấy ngươi ăn mặc như vậy đi nghe video cô của nam nhân khác. Như vậy chúng ta coi như huề nhau, về sau ta sẽ chú ý giữ khoảng cách cùng khác phái. Ngươi cũng nhớ ngươi đã kết hôn, được không? Hắn từng câu lẩm bẩm xâm nhập nội tâm ta. Ta khắc chế cảm xúc, hỏi, ngươi nói thật? Thật sự, ta bỗng nhiên cười, được. Trần Trạch Ngôn mặt mày ôn nhuyễn nhu hòa, hắn hôn khóe miệng ta, một lời đã định. Sau đó, tình cảm của chúng ta nhanh chóng thăng hoa, giống như phu thê không có gì bất đồng. Trần Trạch Ngôn vì công ty bận tối mày tối mặt, hắn nói cấp trên hứa hẹn, chỉ cần hoàn thành dự án này, hắn sẽ có thời gian nghỉ kết hôn. Nhưng mỗi lần nhìn hắn vất vả, ta đều đau lòng. Một ngày, ta làm bữa tối, định mang đến công ty cho hắn. Khi đến nơi, ta móc di động muốn gọi hắn, chưa kịp gọi, liền thấy thang máy mở, một đôi nam nữ bước ra. Nam mặc tây trang màu đen, thành thục và có mị lực, chính là Trần Trạch Ngôn. Bên cạnh hắn là một người quen khác, nàng mặc sơ mi trắng, quần dài màu sắc, rất tươi đẹp, mái tóc quăn đong đưa theo bước đi. Cùng Trần Trạch Ngôn đứng cạnh, thật là xứng đôi, rõ ràng là Lâm Toàn vừa mới về nước. Cách không xa, ta nhìn Trần Trạch Ngôn chăm sóc Lâm Toàn, cúi đầu nghe nàng nói, còn thường gật đầu nói vài câu. Đột nhiên, ta mất đi dũng khí bước tới, giống như trở lại thời kỳ đại học. Bọn họ nói nhiều điều ta không hiểu, bầu không khí như vậy làm ta không có cách chen vào, bị bóng ma của Lâm Toàn bao phủ. Khi đó ta không có thân phận để can thiệp, chỉ yên lặng rời khỏi. Hiện giờ dù ta đã là thê tử Trần Trạch Ngôn, ta cũng né tránh như là phản xạ có điều kiện. Về nhà, nhìn nhà cửa trống rỗng, ta tự trách, xem ngươi kìa, lần sau nên biểu thị công khai chủ quyền. Nói là nói, nhưng ta biết mình không có cảm giác an toàn. Đặc biệt gặp phải Lâm Toàn, chỉ cần nghĩ đến cảnh tượng Trần Trạch Ngôn đứng nói chuyện với Lâm Toàn, ta liền nghi thần nghi quỷ, ta như một tên ăn trộm cướp bảo tàng, lo lắng bị chủ nhân lấy lại. Buổi tối 10 giờ, di động bị ta quăng ở trong góc vang lên, bị tiếng nhạc ồn ào bao phủ. Ta ở sân nhảy, tùy ý lắc lư thân thể, đầu óc bị rượu tê liệt, cảm thấy đang bay bay. Từ Ấm, khuê mật giữ tay ta, kéo ra, kinh ngạc lại vì Trần Trạch Ngôn. Thấy ta không nói, nàng ôm vai ta, đưa về ghế dài. Người à, có lúc nên nhìn nam nhân khác. Vừa nói xong, một nam nhân giơ chén rượu đến. Vừa rồi thấy ngươi khiêu vũ, thật đẹp, có thể làm quen không? Ta say đỏ mặt, ngã vào lòng ngực tỉ muội, liếc mắt nhìn qua, thầm nghĩ, không đẹp bằng Trần Trạch Ngôn. Ý nghĩ này làm ta tự trách, liền không thể đừng nghĩ đến hắn sao? Không thể, khuê mật cự tuyệt. Nam nhân cười, ta là nói với cô bé trong lòng ngực người kia. Ngoặc kép chấm, khuê mật mặt đen lại, tính chửi hắn một trận. Ta với tay lấy ly rượu trên bàn cùng hắn cụng ly, cảm ơn ngươi, ánh mắt không tồi. Khuê mật véo eo ta mờ mịt nhìn nàng, không phải ngươi muốn ta nhìn nam nhân khác sao? Nam nhân mỉm cười, vươn tay, muốn khiêu vũ. Hắn đang muốn lại gần, bị người khác ngăn lại. Từ Ấm, một giọng nói tức giận vang bên tai. Ta buông chén rượu, híp mắt lẩm bẩm, ảo giác, Trần Trạch Ngôn sao có thể đến nơi này? Một lát, ta cảm thấy không khí không thích hợp liền mở mắt. Chỉ thấy Trần Trạch Ngôn đứng đó, mặt đen lại, cả người lộ bộ dáng lạnh lẽo. Ta liền biết không phải ảo giác, nội tâm ẩn chút vui mừng, lại mau bị dập tắt. Ta không muốn để ý hắn, túm khuê mật quần áo. Cô ý nói, không phải ngươi muốn ta nhìn nam nhân khác sao? Khuê mật kiên nhẫn dỗ ta, không cần kiếm nam nhân nơi này, lần sau ta giới thiệu chỗ tốt cho người. Ta liếc Trần Trạch Ngôn, vươn tay, ngoéo tay, muốn vừa đẹp trai vừa ngoan. Đối thoại này làm Trần Trạch Ngôn sắc mặt đen lên, hắn cực lực kiềm chế cảm xúc, giọng nói nhẹ nhàng, dỗ ta, Từ Ấm, cùng ta về nhà. Ta múa may tay, ngươi tránh ra, ta không cần ngươi đi theo. Khuê mật cũng sắc mặt không tốt, cự tuyệt,
Thôi bỏ đi, Từ Ấm không muốn ngươi đi theo. Các ngươi cũng chỉ là thanh mai trúc mã, ngươi quản không? Nàng chưa nói xong, Trần Trạch Ngôn ngắt lời, nàng là lão bà ta. Khuê Mật trừng lớn mắt, ta lại bị Trần Trạch Ngôn ôm về. Hắn ném ta lên giường, hừ cười, mặt mày giận. Ta quản không được ngươi, ngươi muốn ai quản, là cái nam nhân sắp được giới thiệu. Hắn nắm má ta, dùng sức đè đè, ngươi có phải luôn suy nghĩ như vậy, nên không nói chúng ta đã kết hôn cho bạn ngươi. Ta bị hắn đổi trắng thay đen, tức giận đến đau đầu. Áp lực cảm xúc bùng nổ, khiến giọng nói nghẹn ngào. Ngươi lại không thích ta, để ý nhiều như vậy làm gì? Ta càng ngày càng nhận ra lòng tham của hắn, thủ đoạn vụng về như vậy, cũng chỉ là khát vọng trong tiềm thức ta muốn cho hắn chú ý. Không khí đột nhiên trở nên trầm mặc, Trần Trạch Ngôn không nói một lời, bước ra ngoài. Ta nhìn hắn dứt khoát rời đi, không thể nhịn được đỏ hốc mắt. Vậy là ta nói trúng rồi sao? Ta túm lấy chăn bên cạnh, vài giọt nước mắt rơi xuống. Trần Trạch Ngôn đáng giận, ta thật sự không muốn thích hắn nữa. Không lâu sau, Trần Trạch Ngôn mở đèn ngủ, cầm một chén nước và mấy viên thuốc, nhìn ta cuộn tròn trên giường. Nửa ngày, hắn thở dài, xốc chăn lên, đối diện với đôi mắt đỏ hoe của ta. Khóc cái gì? Những lời này làm ta càng thêm ủy khuất. Ta mắng hắn, Trần Trạch Ngôn, ngươi chính là tên khốn. Ngươi còn trở về làm gì? Trần Trạch Ngôn đỡ ta ngồi dậy, mặc kệ ta đánh chửi. Sắc mặt tối tăm trước đó gần như biến mất hoàn toàn. Ngươi uống miếng nước trước, giải khát đi. Hắn đưa ly nước tới môi ta. Ta vốn định lắc đầu cự tuyệt, nhưng giọng nói khó chịu làm ta khuất phục. Uống một ngụm nước, ta quay đầu đi, trở mặt không nhìn hắn. Uống thuốc đi, hắn lại đưa viên thuốc. Ta không tin được, trừng mắt, Trần Trạch Ngôn, ngươi muốn độc chết ta. Hắn gõ nhẹ đầu ta, ngươi trong đầu nghĩ gì lung tung vậy? Đây là thuốc giải rượu. Chờ ta uống xong, hắn mới quay lại chủ đề ban đầu, nói xem, ta đã làm gì khiến ngươi cảm thấy ta không thích ngươi. Đầu óc chỉ độn của ta phản ứng thật lâu, cho nên, ngươi là thích ta. Trái tim rơi xuống được một đôi tay ôn nhu nâng trở lại. Những cảm xúc ồn ào, náo động như bị ấn nút tạm dừng. Còn không rõ ràng sao? Nếu không ta và ngươi kết hôn làm gì? Trần Trạch Ngôn hỏi lại. Ta nhớ tới lý do của hắn, kia không phải vì trách nhiệm sao? Là vì trách nhiệm, không đợi ta mất mát. Hắn tiếp tục, nhưng trước đó là do ta xúc động và kìm lòng không được. Còn Lâm Toàn thì sao? Ta lấy hết can đảm hỏi. Ta cần một câu trả lời xác định. Không ngờ Trần Trạch Ngôn nhíu mày, chuyện này sao lại liên quan nàng? Ta cúi đầu, nheo góc chăn, hít sâu nói, ta thấy ngươi đã tỏ tình với nàng. Sợ hắn không nhận, ta cố gắng tổ chức ngôn ngữ, mô tả cảnh tượng hôm đó. Trần Trạch Ngôn càng nhíu mày sâu hơn, đó là hiểu lầm, ngày xưa ta và nàng là bạn học, hiện tại là đồng nghiệp. Ngoài điều đó, không còn quan hệ gì cả. Lần đó ta vốn định tỏ tình với ngươi, nhưng vì quá khẩn trương, sợ nói không tốt. Lâm Toàn mới giúp ta tập luyện các cảnh tượng, ta đồng ý, đương nhiên, sau đó ta hối hận về quyết định ấu trĩ này. Nếu là hiện tại, Trần Trạch Ngôn nâng cằm ta, nghiêm túc nhìn vào mắt ta sẽ trực tiếp nói cho ngươi, ta thích ngươi. Ta không thể tin tưởng, nội tâm đột nhiên có chút hối hận và tiếc nuối. Nếu ta sớm hỏi, có phải mọi thứ đã khác? Trần Trạch Ngôn nhìn ra suy nghĩ của ta, xoa đầu, thở dài, thôi, quá khứ để nó qua đi. Khi đó chúng ta đều là người nhát gan, giống như ta, nhìn thấy ngươi lặng yên xa cách, cũng không dám hỏi một câu, sợ chọc ngươi ghét. Ta đáp lời, về sau chúng ta phải tin tưởng và thẳng thắn với nhau, kịp thời trao đổi, hắn nói. Nghe hắn nói, ta gật đầu, biết rồi, được, Trần Trạch Ngôn cười, dụ dỗ, ngươi trước nói một câu, ngươi thích ta. Ngày hôm sau, ta xoa xoa eo bị đau nhức, Trần Trạch Ngôn như chờ đã lâu, gấp gáp hỏi, ngươi còn nhớ tối qua đã hứa gì không? Ta ngẩn ra, hồi tưởng một lát, lắc đầu, ta nói gì? Trần Trạch Ngôn lộ chút ủy khuất và oán khí, ta cũng ngượng ngùng, uống rượu không tốt, ký ức mơ hồ. Trần Trạch Ngôn thở dài, lấy di động ra, bên trong phát ra giọng nói của chúng ta. Ngươi trước nói một câu, ngươi thích ta thích ngươi, có lẽ cảm thấy không đủ, ta còn thêm, không, ta yêu ngươi. Trần Trạch Ngôn thở dài, ta cũng yêu ngươi. Không biết ai chủ động, tình huống dần dần mất kiểm soát. Ta đỏ mặt trừng mắt, rồi sao nữa? Trần Trạch Ngôn im lặng, tua lại đoạn ghi âm, di động phát ra giọng hắn ép hỏi, cho nên ta không đẹp trai không ngoan sao? Ta phản bác, ngươi không ngoan, kia về sau ta ngoan một chút, ngươi không tìm người khác được không? Hồi lâu,
ta mới nhỏ giọng, được, vậy ngươi ngày mai nói cho mọi người chúng ta kết hôn, được không? Hắn dụ ta nói tiếp, được. Thấy ta thật sự xấu hổ, Trần Trạch Ngôn tắt ghi âm. Đặt di động trước mặt ta, gọi đi. Ta đầy đầu dấu hỏi, gọi cái gì? Điện thoại. Trần Trạch Ngôn cười, công bố sự tồn tại của ta. Ta đẩy hắn, có bệnh à? Trần Trạch Ngôn ngã vào giường, rũ mắt, cô đơn, hay, tìm nữ nhân sâu như đáy biển. Nói xong quay đầu liền quên. Cuối cùng, ta bị Trần Trạch Ngôn buộc gọi điện thoại cho khuê mật. Khi nào kết hôn? Khuê mật hỏi. Ta bất đắc dĩ, cái lần ta say rượu, ngươi gọi Trần Trạch Ngôn đón ta, ngày hôm sau liền kết hôn. Trần Trạch Ngôn thêm vào, cảm ơn ngươi, hôn lễ mời ngươi ngồi chủ bàn. Nhưng về sau không cần giới thiệu nam nhân cho lão bà ta. Lời hắn đắc ý như trả thù câu kia của khuê mật, các ngươi chỉ là thanh mai trúc mã mà thôi. Tiếp theo là những người khác, trời ơi, gọi cho từng người thế này, người không sợ bị mắng sao? Ta che đầu, gân lên. Trần Trạch Ngôn cười, vậy thì không gọi, nhưng ngươi phải đăng Weibo. Ngươi còn muốn ẩn hôn, ta không còn cách nào khác, đành đáp ứng. Sau đó, Trần Trạch Ngôn dẫn ta ra ngoài, tuyên bố muốn ta quẹt thẻ hắn. Ta liền vui vẻ, mua sắm quả nhiên làm người sung sướng. Nhìn thấy mua sắm đã đẩy xe, ta bảo Trần Trạch Ngôn, ngươi giúp ta lấy một cái xe đẩy nữa. Trần Trạch Ngôn ngoan ngoãn, giúp ta lấy xe. Không lâu sau, ta cảm thấy phía sau có người, tưởng Trần Trạch Ngôn, nói, giúp ta lấy cái kia trên giá, ta với không tới. Quay đầu, thì thấy một vị khách hàng cũ, trước từng theo đuổi ta, cũng là người lần trước gọi video bị Trần Trạch Ngôn tắt máy. Hắn đưa đồ cho ta, ánh mắt phức tạp, muốn nói lại thôi. Cách đó không xa, Trần Trạch Ngôn thoáng hiện, hắn ôm ta cười, người đã biết chúng ta kết hôn rồi. Khách hàng biểu tình bi thương, các ngươi thật sự kết hôn. Thật khéo, giấy hôn thú từ túi quần Trần Trạch Ngôn rơi ra. Hắn nhặt lên, cẩn thận vỗ bụi, giống như nếu đối phương không tin, hắn sẽ mở ra ngay. Ta gật đầu, thật sự. Trần Trạch Ngôn nhiệt tình, đang chuẩn bị hôn lễ, hoan nghênh ngươi tới dự. Lời nói của hắn thành công khuyên đối phương đi. Ta nhỏ giọng hỏi, ngươi biết hắn à? Sao nói chuyện thành thục vậy? Trần Trạch Ngôn lắc đầu, dù sao là tình địch. Tay hắn lưu loát để lại đồ vật khách hàng đưa, lấy cái khác. Ngươi sao lại mang giấy hôn thú bên mình? Ta liếc túi hắn, Trần Trạch Ngôn nhàn nhạt, ngã một lần khôn hơn. Ta nhớ tới tối qua khuê mật nghi ngờ, bắt hắn lấy giấy hôn thú chứng minh. Ta ôm bụng cười ha ha, không ngờ Trần Trạch Ngôn còn có bộ dáng như thế. Hắn như mở khóa cái gì rồi, như đầu cho vàng trong khu nhà cũng bị hắn lôi kéo nói chuyện cả buổi. Cũng chỉ là làm nhảm thời tiết hôm nay thật đẹp, người biết đã ta kết hôn chứ? Trần Trạch Ngôn mặc áo khoác lông màu nâu, dắt đầu chó vàng nhỏ, nhìn rất xứng đôi. Chỉ là ta bị mọi người nhìn có chút ngại. Sau khi công việc của Trần Trạch Ngôn hoàn thành, hắn bắt đầu thời gian nghỉ để chuẩn bị kết hôn, không kiềm chế chút nào. Không biết qua mấy ngày, ta đá hắn xuống giường. Đêm nay ngươi ngủ phòng khách, không thương lượng. Hắn ngoan ngoãn gật đầu, ôm chăn đi ra, nhưng buổi tối lại nhẹ nhàng bò lên giường. Ngày hôm sau, ngủ như chết, bị ta bắt tại trận. Ta lạnh mặt, hắn biện giải, tối qua cái gì cũng không xảy ra à? Ta nghĩ hãy, đúng vậy, thôi cứ ngủ đi. Không lâu sau, hắn lại hiện nguyên hình. Ta không thể nhịn, lăn đi phòng khách ngủ. Hắn thấy ta thật sự giận, vừa lùi vừa nói, được, ta ra phòng khách ngủ. Lần sau ta nhẹ chút, không có lần sau, ta lấy gối đầu ném qua. Trạng thái này duy trì không bao lâu, ba mẹ kêu về nhà thảo luận hôn lễ. Bọn họ nhận thấy ta và Trần Trạch Ngôn không khí ở giữa không đúng lắm liền hỏi, hai đứa sao vậy? Không sao, ta và Trần Trạch Ngôn đáp nhanh. Hắn chột dạ vuốt mũi, ta mặt lạnh. Trước khi ăn, mẹ Trần Trạch Ngôn kéo ta ra góc nói nhỏ. Trần Trạch Ngôn chọc con, nói ta cùng ba xử nó. Việc này cũng không tốt nói cho người lớn. Ta ngượng ngùng, thật không có gì. A Di kéo tay ta, thở dài, Tử Ấm, thật ra Trần Trạch Ngôn trong lòng thích con. Nếu nó chọc con tức giận, cũng không phải cố ý. Ta biết trong lòng con có thể không có ý với nó, nhưng kết hôn muốn tìm người yêu mình. Ta và ba hắn cũng vậy, ban đầu ta không thích, sau ở chung, cũng tốt. Ta phát hiện A Di hiểu lầm, giải thích, A Di, Trần Trạch Ngôn tốt lắm, chúng con không có việc gì. A Di vỗ tay ta, yên tâm rời đi. Không lâu sau, ta bị mẹ kéo góc nhỏ. Mẹ dạy con một chiêu, lạt mềm buộc chặt, nhưng không cần quá chặt, đạo lý rõ ràng, bằng không, nam nhân thấy không thú vị. Ta chậm rãi đánh dấu hỏi, mẹ liền tỏ vẻ mặt đã hiểu.
trước mặt mẹ con đừng giấu, mẹ từng trải, đều hiểu. Cùng nó lạnh nhạt cũng cần mức độ, lúc thích hợp nên mềm chút. Nàng tiếp tục, ban đầu mẹ đồng ý các con kết hôn, nghĩ là con thích nó. Trần Trạch Ngôn nhìn tốt, dù không thích con, nhưng có thể sáng tạo cơ hội. Hái dưa ngọt hay không, cần ăn thử mới biết. Cố lên, nàng vỗ vai ta càng mê mang. Mẹ Trần Trạch Ngôn cho rằng hắn thích ta, nhưng ta không thích hắn. Mẹ ta cho rằng ta thích hắn, nhưng hắn không thích ta. Thật là hài hòa quỷ dị, thật thần kỳ. Cơm chiều, trên bàn có món canh kỳ quái. Ta định ăn, mẹ ngăn lại. Ai, đây là canh của Trạch Ngôn. Ta nhìn 4 vị gia trưởng, thấy họ như một đám, kỳ quái hỏi, tại sao lại đối xử khác nhau thế? Hắn có thể uống mà con không thể uống. Lời này vừa ra, Trần Trạch Ngôn lập tức đưa canh cho ta, có thể uống, có thể uống. Đêm đó, ta và Trần Trạch Ngôn nằm chung trong một chăn. Nhiệt độ trong chăn dần dần tăng cao, ta sờ trán Trần Trạch Ngôn, người phát sốt, nhưng vừa sờ tới, hắn đã giữ tay ta lại, mắt long lanh, rầm gì, lão bà, ta nóng. Ta sợ hãi bò dậy, lại bị hắn ấn trở lại, không phải phát sốt. Vậy là gì? Hắn ghé tai ta, nói một từ với âm điệu tương tự. Ta nghe như sét đánh bên tai, do canh có vấn đề, hắn vẻ mặt vô tội, còn cất giấu vài phần vui mừng. Vì thế, không thể miêu tả sự tình đã xảy ra. Sáng hôm sau, nhìn các gia trưởng với biểu tình tựa như ăn Tết, còn có cái gì không rõ. Ta phải khuyên mãi mới giải thích rõ ràng được sự tình. Các gia trưởng tâm hồn tò mò mới im lặng được. Trần Trạch Ngôn chép miệng, còn chút dư vị, tân thể nghiệm. Các gia trưởng ánh mắt sáng lên, thật là heo đồng đội mà. Thời gian cũng lặng yên trôi qua. Đến ngày hôn lễ, rất nhiều bạn bè thân thích đến dự. Lâm Toàn cũng tới, nàng giơ chén rượu, nhàn nhạt nói, chúc mừng. Ta gật đầu đáp, cảm ơn. Gặp lại nàng, ta đã không còn những tự ti mẫn cảm. Dù ta bắt, như Trần Trạch Ngôn có thể liếc mắt một cái nhìn ra tình địch. Trước đây ta cảnh giác với Lâm Toàn cũng không phải không có căn cứ. Nàng không hẳn là không có tư tâm, nhưng Trần Trạch Ngôn cho ta đủ nhiều ái tình. Những ái tình đó trắng trợn, táo bạo, lại chân thành nhiệt liệt, làm ta tự tin và kiên định. Trên đây là câu chuyện Khi yêu say đắm của tác giả Thập Kỳ. Các bạn cảm thấy thế nào? Nếu các bạn thấy hay thì cho mình xin một like. Bạn nào chưa đăng ký kênh thì bấm nút đăng ký để theo dõi các video tiếp theo của mình nhé. Nếu có ý kiến đóng góp, các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận về câu chuyện. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những câu chuyện tiếp theo.